Chào các bạn nhé. Mình đang xử lý cái nồi Toshiba với cái modem RC-DZ10GA nhé. Con này là đang bị thiêu cơm rồi các bạn. Khách hàng báo cho mình là ổ khoảng nấu cơm từ buổi tối hôm trước và để cơm đến trưa hôm sau vẫn cắm ổ nhé các bạn nhé, không phải là rút ra nhé. Cơm nó bị thiêu và có màu vàng. Thì mình đang thử này, ổ từ đêm hôm trước này đến sáng hôm sau là có 8 tiếng này các bạn này. Hiện chữ V cầm này 8H này, 8 tiếng này. Mình sẽ mở ra và kiểm tra nhiệt độ ổ trong xoong nhé các bạn nhé. Bảy mươi 74 độ này. Nhiệt độ trên nắp cũng 73 74 độ này các bạn này. Đó, thế là nhiệt độ ổ là ok nhé các bạn nhé. Mình thì chưa test nước xem có xì xiếc cơ. Xoong này là còn khá là mới. Vì nồi này nó mua mới nhưng mà có mỗi cái đấy nồi nó hơi chóc thôi này các bạn này. Con này thì mình sẽ test kiểm tra xem qua quá trình test ổ thì mình nhìn cái công suất đóng ổ này. Như các bạn nhìn này, đang ăn 48W này. Và khi nó đóng cả ổ trên và ổ dưới đấy, ổ phần nắp vung và phần hông này là 80W thì mình có thể kết luận là phần ổ nó không có vấn đề gì các bạn nhé. Thiêu cơm thì nó có thể đến từ vệ sinh nồi hoặc là chương trình ổ nó có vấn đề. Mình đang xử lý một cái nồi cơm này, thiêu cơm này, có tình trạng mình test là thấy phì hơi hết pin nhá. Pin thì mình đã thay rồi, cáp mình đã thay thì sợ tránh cái tình trạng đang test thì nó gây chết hỏng này. Đây nồi nó bị phì hơi, test thực tế nó bị phì hơi này, phì hơi khá là nặng các bạn nhé. Đây bên này nó cũng phì hơi này, phì ướt hình giọt nước luôn này. Đó. Do là cái ánh điện nên góc bên này mình quay hơi khó nha các bạn nhìn thực tế này. Đấy. Thì mình xin chia sẻ một chút nhé. Với những nồi Toshiba này bị phì hơi nhá. Phì hơi này thì phì hơi này nó sẽ ảnh hưởng đến cơm, và thứ hai là nó ảnh hưởng đến cơm nó dễ bị thiêu nha các bạn nhé. Tại sao mình bảo vậy nhá? Vì nồi cơm bị phì hơi nhá, phì hơi thì nó sinh ra nó hở gioăng này. Hở gioăng là khi đó ổ, quá trình ủ là nhiệt nó sẽ bị mất nhiệt này. Mất nhiệt là sinh ra cái nhiệt độ nó thấp hơn so với nhiệt độ mà nhà sản xuất đã cái hạn mức cho nó nhé. Bình thường thì mình bắn xuống nhiệt độ thì khoảng 75 đấy, 75 80 độ đấy. Thì con này mình bắn thì nhiệt độ nó chỉ là tầm 72 73 độ thôi. Thì là hở hơi là sinh ra nó có những cái luồng khí lạnh nó vào nồi hở, nó trao đổi, nó sinh ra có những cái giọt nước nhé các bạn nhé. Giọt nước này, giọt nước nó đọng ở cái vành xoong này các bạn này, thì nó rỏ xuống làm dễ dinh thiêu. Cộng mấy cái này nó có hiện tượng phì này, thành này, các bạn nhìn thành này, thành nồi này, nó sẽ có những cái giọt nước này đọng như này. Thì nó trong quá trình nó bị xì, cái giọt nước này nó sẽ nhỏ và xuống phần dưới nồi, gây ra nồi rất là nhanh thiêu. Mà điểm thứ hai nhá là con này nồi nó có hút chân không các bạn nhá. Hút chân không thì nó sẽ giúp cơm nó lâu thiêu hơn. Nhưng mà ngược lại, khi nồi nó không kín nhá, không kín thì các bạn hình dung này, khi bơm chân không, hút chân không nó chạy, nó sẽ hút cái lượng không khí ở bên trong nồi ra để cơm nó tránh tiếp xúc với một cái môi trường nó có nhiệt độ nó sẽ giảm đi.
và làm cho cái quá trình bảo quản cơm nó được tốt hơn nha các bạn nhé. Nhưng cái này lồi này nó đang bị xì thì nó hút chân không. Các bạn hình dung là nó hút chân không thì khi đó nó sẽ hút cái lượng không khí nó từ những cái khe gioăng này, khe gioăng nó hở, nó hút vào trong nồi thì tự nhiên là nó sẽ sinh ra cái lượng trao đổi giữa trong và ngoài nó sẽ nhiều hơn, sinh ra những cái giọt nước nó đọng mà nó nhỏ xuống cái bên dưới xoong ấy. Đấy, có khi mình càng cắm ổ thì nó lại càng thiêu. Tại sao là nên khi mình sửa mình sẽ hỏi khách là anh hoặc chị khi cắm ổ ấy, thì mình để cơm có cắm ổ không, hoặc là mình cắm để cơm từ sáng đến chiều này, từ sáng đến đêm hôm sau mình có cắm không. Không cắm thì mình sẽ bắt các bệnh nó khác vào. Trường hợp này là cắm liên tục thì bơm chân không, khi đó nó sẽ hoạt động và nó sẽ hút cái lượng không khí ở bên ngoài vào, nó trao đổi, nó sinh ra đọng nước nhé. Các bạn có thể hiểu đơn giản là quá trình nó ngưng tụ, giọt nước nó sẽ nhỏ vào, nó sẽ có vi khuẩn và nó sẽ làm cho cơm nó nhanh thiêu hơn. Bình thường cái nồi cơm này các bạn sẽ ủ khoảng 30 đến 40 tiếng thì nó chuyển màu cơm thôi, chứ còn cơm nó không hề có mùi thiêu nhá. Nhưng cái này thì nó đã có mùi thiêu vì vì nguyên nhân trước tiên là đến từ cái phần phì hơi, và thứ hai là chính cái phì hơi đấy nó lại hút chân không, nó lại càng nhanh thiêu hơn. Và thứ ba là có thể nó bị theo thời gian nó sẽ lão hóa cái cảm biến rồi, là nó làm việc nó sẽ sai nhá các bạn nhé. Thì các bạn sẽ xử lý làm sao thiêu cơm, mình xử lý hết các lỗi cơ bản như thế, mình chia sẻ với mọi người. Nhiều khi nói nó hơi dài dòng tí cái cách hiểu của mình nhé, không theo bài bản của ai cả, mình chỉ là cái kinh nghiệm mình đúc rút vào những cái suy luận của mình thôi. Nên là các bạn nào mà thấy nó dài dòng, nó không phù hợp thì có thể chuyển kênh nhé, mình sẽ rất là cảm ơn nhé. Còn cái con này thì mình sẽ xử lý cho khách là cho nó không còn phì hơi nữa. Trước đây mình xử lý một con nồi như này rồi, điện 100V và hết phì hơi và xử lý một số khác là nồi cơm nó sẽ ngon này trở lại thôi. Đây là cái cáp của nó này, cáp của nó cáp dài này, cáp 50 cm mình cũng đã thay rồi, vì cáp này mình nhìn thấy nó cũng hơi kém thôi. Trong quá trình xử lý phì hơi mình bắt buộc là mình phải thay cáp đi, tại vì nhiều khi cáp nó lỗi, mình trong quá trình mình test đi test lại là nhiều khi mình đã từng trả giá là phải đền cho khách cái bộ bo mới rồi. Nên là nhiều khi mình fit phì hơi những cái nồi tô thì mình sẽ lấy cái công nó sẽ cao hơn, tại vì mình sẽ phải thay cái cáp này. Đây, cái nồi nó sẽ như thế nhé các bạn nhé. Khi xử lý những cái cơ bản thì các bạn làm thêm một số thao tác, như là cho thêm chút muối baking soda vào trong xoong này, lượng nước như này các bạn nấu cho nó đun này, và các bạn tháo bắn hết cái ốc này ra. Các bạn đi vệ sinh lại cái khung gioăng của cái nồi này nhá, cái nồi này để cho nó sạch sẽ, cả cái gioăng này nữa mình vệ sinh sạch sẽ. Khi làm xong các thủ tục đấy thì nồi là nó sẽ hết thiêu thôi. Đấy là những cái kinh nghiệm của mình chia sẻ với mọi người như vậy. Hy vọng là mọi người sẽ có thể tự làm được. Còn những cái phì hơi này các bạn phải mang thợ rồi, thợ càng chuyên càng tốt. Chúc mọi người thành công nhé. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình nhé.